Chúc mừng năm mới nhá. Năm cũ đi qua, cho chuyện gì qua qua luôn nhá. Chúc mừng năm mới. Nghe xuân sang thấy trong lòng mình chứa tràn tiếng pháo vui vang đó đây ôi rộn ràng. Kìa mùa xuân đang đến trước thềm, gần xa nhịp nhàng xuân đến nghe bước chân tôi. Chúc nhau ly rượu mừng, ngày đầu năm hạnh phúc phát tài, người người gặp nhiều duyên may, xuân thắm tươi ôi nồng say. Ai xuôi ngược trên khắp nhiều quê hương, nhớ quay về vui đón mùa xuân yêu thương. Lòng dạt dào hôn xuân nao nao, thật tuyệt vời mùa xuân thanh cao. Ta chúc nhau những gì đẹp nhất lòng nhau. Đôi uyên ương xinh bay nhịp nhàng thắm duyên. Chào cả nhà, thì nhân dịp năm mới con chúc cả nhà sức khỏe, thành công, may mắn và lúc nào cũng đông đầy hạnh phúc. Chúc mừng năm mới với cả nhà. Năm nay thì con lại không được về ăn Tết rồi, năm thứ 3 ở trên Phần Lan, chả nơi là chán, chả được về gì cả. Mà năm sau nhất định sẽ về, sếp không cho về cũng về, không thì không làm nữa. Chúc mọi người ăn Tết vui vẻ. Chào, tôi là Lại Rico. Chúc mừng năm mới vào tập bột ta. Happy New Year. Chúc mừng năm mới.